Tại sao chọn đúng ngày 17 tháng 2 năm 1979 để đánh Việt Nam? Ngoại giao bóng bàn và các chuyến đi bí mật của cố vấn Kissinger đã đưa đến sự bắt tay Mỹ-Trung 5 năm 1972 tại Thượng Hải, làm thay đổi cục diện thế giới cũng như khu vực. Sự kiện này làm thay đổi hẳn các tính toán của các bên trong ván bài Đông Dương. Mỹ muốn rút khỏi Việt Nam nên đã làm ngơ cho Trung Quốc đánh chiếm Hoàng Sa năm 1974 để đổi lấy tác động của Bắc Kinh lên chính sách của Hà Nội. Trung Quốc muốn duy trì hai miền Việt Nam trước quyết tâm thống nhất đất nước của Hà Nội để có một vùng đệm an ninh cho biên giới phía Nam. Sự bắt tay Mỹ-Trung làm Liên Xô buộc phải tăng cường quan hệ với Việt Nam, tìm kiếm đồng minh trong khi Hà Nội cần nhiều viện trợ quân sự trong bối cảnh Trung Quốc đang đe dọa cắt viện trợ để buộc Việt Nam theo ý mình. Tuy nhiên, Việt Nam thống nhất năm 1975 đã làm đảo lộn tính toán của các nước lớn. Trong khi Việt Nam hân hoan với viễn cảnh đất nước bước vào một kỷ nguyên mới vĩnh viễn độc lập, tự do, thì những bóng mây của cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ ba đã tích tụ. Trung Quốc không cam tâm để Việt Nam tuột khỏi quỹ đạo của mình. Một thế trận gọng kìm đã được dương lên từ cả biên giới phía Bắc và phía Nam. Việt Nam và Trung Quốc tố cáo nhau về các cuộc xâm phạm biên giới, rời trụ mốc, lấn chiếm lãnh thổ trên đất liền về vấn đề người Hoa ở phía Bắc. Khmer Đỏ với sự giúp đỡ của Trung Quốc xâm lấn lãnh thổ Việt Nam ở phía Nam. Cuộc tiến công của Bộ đội Tình nguyện Việt Nam và các lực lượng mặt trận dân tộc cứu nước Campuchia vào Phnom Penh đầu năm 1979 đã làm kế hoạch của Bắc Kinh có nguy cơ phá sản. Trong thời điểm quân chủ lực Việt Nam chưa rút về nước, Bắc Kinh đã phát động cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc. Cuộc chiến tranh này kéo dài suốt hơn 10 năm, 1979 đến 1990, để lại nhiều hậu quả cho phía Việt Nam. Nó cũng là đề tài bất tận cho các sử gia, các nhà phân tích và bình luận quan hệ quốc tế khai thác. Rất nhiều câu hỏi vẫn còn bỏ ngỏ hoặc có những đánh giá khác nhau. Tại sao Trung Quốc đánh Việt Nam? Cuộc chiến tranh này có thể tránh được không? Số lượng quân tham chiến mỗi bên, ai thắng ai bại và số lượng tổn thất. Tại sao Trung Quốc lại chọn thời điểm tháng 2 năm 1979? Các tài liệu chiến tranh đều không được hai bên giải mật. Phần lớn các bài viết, nghiên cứu là từ các tác giả nước ngoài. Trong phần này chúng tôi chỉ tập trung vào những nội dung chính liên quan đến tiến trình giải quyết biên giới lãnh thổ và trên cơ sở các tài liệu công khai. Mục tiêu chiến tranh của Trung Quốc. Cuộc chiến tranh này là do Trung Quốc phát động, nên câu hỏi đầu tiên là Trung Quốc làm nhằm mục tiêu gì, đâu là mục tiêu chính. Phân tích. Tuyên bố chiến tranh của chính phủ Trung Quốc ngày 18 tháng 2 năm 1979 và các phát biểu của lãnh đạo Trung Quốc cho thấy sự sắp xếp các mục tiêu của Trung Quốc theo một trật tự: biên giới, chính trị, quân sự, kinh tế. Mục tiêu biên giới. Tuyên bố chiến tranh của chính phủ Trung Quốc được Tân Hoa Xã phát hành ngày 17 tháng 2 năm 1979 nêu rõ: chỉ trong vòng 6 tháng qua, người Việt Nam đã xâm nhập có vũ trang 700 lần, giết hại và làm bị thương hơn 300 lính biên phòng và dân sự Trung Hoa. Bởi chính những hành động xâm lược điên cuồng đó, nhà cầm quyền Việt Nam đã cố ý kích động và tăng căng thẳng dọc theo biên giới phía Nam Trung Hoa và ngăn cản chương trình canh tân xã hội chủ nghĩa Trung Hoa. Hành động xâm lược đó, nếu không bị ngăn chặn, chắc chắn sẽ làm nguy hiểm cho hòa bình và ổn định Đông Nam Á và ngay cả toàn châu Á. Lập trường kiên định của chính phủ và nhân dân Trung Hoa là: chúng tôi sẽ không tấn công trừ phi chúng tôi bị tấn công. Nếu chúng tôi bị tấn công, chắc chắn chúng tôi sẽ phản công. Các đạo quân biên phòng Trung Hoa hoàn toàn chính đáng để đứng dậy phản công khi họ vượt quá sự chịu đựng. Chúng tôi muốn xây dựng đất nước và cần một môi trường quốc tế hòa bình. Chúng tôi không muốn chiến tranh. Chúng tôi không cần một tấc inch đất nào của người Việt Nam, nhưng chúng tôi không muốn sự xâm nhập phá hoại vào lãnh thổ Trung Hoa. Tất cả điều chúng tôi muốn là một biên giới hòa bình và ổn định. Sau khi đánh trả đích đáng những kẻ xâm lược Việt Nam, lực lượng biên phòng Trung Hoa sẽ nghiêm chỉnh bảo vệ biên giới nước mình. Chúng tôi tin rằng lập trường của chúng tôi sẽ được sự hưởng ứng, cảm thông và hậu thuẫn của các nước và nhân dân yêu chuộng hòa bình
và yểm trợ công lý. Theo tuyên, hành động của Trung Quốc được biện minh bởi hai nguyên nhân: tranh chấp lãnh thổ và bảo vệ người Hoa. Mục tiêu nhất quán và cơ bản của chiến dịch năm 1970 chính là phản kích tự vệ, chống lại sự tập trung một lực lượng vũ trang đông đảo dọc biên giới Việt-Trung và liên tiếp xâm nhập vào trong lãnh thổ Trung Hoa để có một đường biên giới hòa bình và ổn định theo ý Trung Quốc. Đối với Việt Nam, mục tiêu cuộc chiến do Trung Quốc phát động là tiêu diệt một bộ phận lực lượng vũ trang của Việt Nam, phá hoại tiềm lực quốc phòng và kinh tế, chiếm đất đai của Việt Nam, kích động bạo loạn. Drew Middleton, ký giả kỳ cựu của New York Times, trên bài nhận định của mình ngày 26 tháng 2 năm 1979 đã nhận định cuộc chiến mà ông Đặng nói có thể giống một cuộc chiến tranh mà Cộng sản Trung Hoa đã phát động năm 1962 đến 1963 trên biên giới phía Bắc Ấn Độ để thực hiện điều mà Cộng sản Trung Hoa mong muốn là thiết lập một làn ranh giới mới mà họ cho rằng đó là đường biên giới của họ. Nhận định này sau này đã được chứng minh chính xác như một mục tiêu đầu tiên trong các mục tiêu Trung Quốc đặt ra cho cuộc chiến. Tuy tuyên bố không xâm phạm tấc đất nào của Việt Nam, nhưng diễn biến chiến tranh cho thấy Trung Quốc chủ ý thay đổi biên giới có lợi cho mình, nhất là tại những nơi Công ước Pháp Thanh chưa giải quyết triệt để, hợp pháp hóa các vùng đất người Hoa đã sinh sống sang phía Việt Nam, chiếm đóng và khống chế một số điểm cao, tạo điều kiện thuận lợi cho đàm phán đồng thời nhằm đánh bại ý chí của Việt Nam trong tranh chấp hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa và buộc rút quân khỏi Campuchia. Để đạt được mục tiêu của mình, Trung Quốc đã chú trọng đẩy mạnh xung đột biên giới như một trong ba mũi giáp công gây sức ép với Việt Nam sau 1975. Pol Pot tấn công ở Tây Nam, xung đột biên giới và vấn đề Hoa Kiều, cắt viện trợ, bỏ dở các công trình hợp tác và triệu hồi chuyên gia từ ngày 3 tháng 7 năm 1978. Tài liệu Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, nếu số vụ khiêu khích lấn chiếm lãnh thổ Việt Nam của Trung Quốc năm 1975 là 234 vụ, gấp rưỡi năm 1974, thì năm 1978 tăng vọt lên 2.175 vụ, gấp 10 lần. Theo Nguyễn Ngọc Minh, từ 1974 tới tháng 1 năm 1979, Bắc Kinh đã gây ra 4.563 vụ xâm lấn biên giới, gây hận thù dân tộc. Năm 1974 là 179 vụ, năm 1975 là 294 vụ, năm 1976 là 812 vụ, năm 1977 là 873 vụ, năm 1978 là 2.175 vụ, năm 1979 là 230 vụ. Tài liệu của Huỳnh Văn Chỉnh cho biết, năm 1974 là 179 vụ, trong đó có vụ rất nghiêm trọng, xảy ra vào tháng 6 năm 1974 500 lính và dân binh Trung Quốc bao vây chiến sĩ biên phòng Việt Nam suốt 24 giờ ở phía Un Trà Lính Cao Bằng và gây ẩu đả ở khu vực Phai Luông, Sóc Giang, Cao Bằng. Dùng hàng ngàn người gây nên trận mưa đá, làm hàng chục dân Việt Nam bị trọng thương. Năm 1975 có 294 vụ, gấp đôi năm 1974. Năm 1976 có 812 vụ, gấp 4 lần năm 1974. Trong đó 10 lần dùng lực lượng từ 1.000 đến 3.000 người bao vây chiến sĩ biên phòng, 3 lần cướp giật vũ khí, gây xô xát, làm cho số bị thương của Việt Nam lên đến 300 người. Trong đó 25 lần dùng lực lượng đông người với hung khí búa, xà beng, súng cao su bắn tên sắt và hành vi côn đồ gây thương tích cho 413 người Việt Nam, bắt đi 17 người, trong đó 15 chiến sĩ biên phòng. Năm 1978 là 2.175 vụ, gần gấp 3 lần. Năm 1977 với 24 vụ nổ súng làm chết và bị thương 72 dân và chiến sĩ biên phòng Việt Nam. Tài liệu của Trung Quốc cho rằng từ năm 1975 đến 16 tháng 2 năm 1979, trước ngày Trung Quốc buộc phải thực hiện hành động đánh trả để tự vệ,
Nhà cầm quyền Việt Nam liên tục gây ra khiêu khích vũ trang và liên tiếp gây ra các sự kiện xâm lược với số vụ ngày càng tăng. Khó có thể đánh giá con số nào là chính xác và sự thực ai là bên gây hấn, nước nhỏ hay nước lớn, do các tài liệu chính thức chưa được giải mật. Song một điều hiển nhiên, chúng chứng minh tình hình biên giới đã căng thẳng gấp nhiều lần so với trước và đã xảy ra trước khi quân tình nguyện Việt Nam tiến sang Campuchia. Vấn đề người Hoa cũng bị cuốn hút vào trò chơi chính trị gây bất ổn trên biên giới. Nguyên nhân chính là sự khác biệt trong chính sách của hai nước đối với bộ phận dân cư này. Trung Quốc coi đó là Hoa Kiều ở Việt Nam, còn Việt Nam thì có chính sách coi đó là người Việt gốc Hoa, một bộ phận trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam. Do lịch sử đến năm 1954, Hoa Kiều cư trú tại Việt Nam ước chừng hơn 1.500.000 người, trong đó khoảng 80% Hoa Kiều tập trung ở miền Nam Việt Nam. Chỉ tính số người Hoa sinh sống ở Sài Gòn và chợ lớn đã chiếm khoảng trên 50% tổng số Hoa Kiều ở Việt Nam. Hoa Kiều ở miền Bắc có khoảng 300.000 người, phần lớn tập trung ở tỉnh Quảng Ninh 180.000 người, thành phố Hải Phòng hơn 50.000 người và Hà Nội. Năm 1955, Đảng Lao động Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thỏa thuận là người Hoa ở miền Bắc là do Đảng Lao động Việt Nam lãnh đạo và dần dần chuyển thành công dân Việt Nam. Trong vòng 20 năm 1955 đến 1975, người Hoa ở miền Bắc được hưởng quyền lợi và làm nghĩa vụ như công dân Việt Nam. Còn người Hoa ở miền Nam, từ năm 1956 dưới chính quyền Ngô Đình Diệm đã vào quốc tịch Việt Nam để được hưởng nhiều điều kiện dễ dàng trong việc làm ăn sinh sống. Sau khi giải phóng hoàn toàn miền Nam, chính phủ và nhân dân Việt Nam tiếp tục nghiêm chỉnh thực hiện sự thỏa thuận năm 1955 giữa hai đảng về người Hoa ở miền Bắc, đồng thời tôn trọng thực tế lịch sử về người Việt gốc Hoa ở miền Nam, coi người Hoa ở cả hai miền là một bộ phận trong cộng đồng dân tộc Việt Nam. Người Việt gốc Hoa ở Việt Nam đã sát cánh cùng các dân tộc anh em khác và có nhiều đóng góp trong cuộc đấu tranh chống Mỹ và xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc. Việt Nam đề xuất đàm phán vì vấn đề người Hoa rất dễ giải quyết trên tinh thần những người đã vào quốc tịch Việt Nam, đã là một bộ phận người Việt gốc Hoa, được hưởng mọi quyền lợi và nghĩa vụ của công dân Việt Nam, yên tâm ở lại, có một cuộc sống bình thường, không lo lắng, cùng với toàn thể cộng đồng dân tộc Việt Nam chung tay xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam và cuộc sống hạnh phúc, phồn vinh cho chính họ. Những người đã vào quốc tịch Việt Nam và những người chưa vào quốc tịch Việt Nam nay muốn rời Việt Nam sẽ được cho phép bởi chính quyền Việt Nam sau khi họ thực hiện đầy đủ các thủ tục xuất cảnh và được phép mang theo đầy đủ tài sản. Những người không phải quốc tịch Việt Nam mong muốn ở lại Việt Nam sẽ được đối xử như những người nước ngoài định cư khác. Ngược lại, phía Trung Quốc phủ nhận thực tế lịch sử về những người Việt gốc Hoa ở miền Nam Việt Nam đã vào quốc tịch Nam Việt Nam, cho rằng chính sách của chính quyền Ngô Đình Diệm bắt người Hoa vào quốc tịch Việt Nam là phản động. Bắc Kinh cho rằng vấn đề người Hoa ở miền Nam Việt Nam chiếm 90% người Hoa ở Việt Nam phải được giải quyết bằng tham vấn hai bên sau khi Việt Nam thống nhất. Trong khi hai bên chưa thống nhất, thì người Việt gốc Hoa tại Nam Việt Nam, dù đã vào quốc tịch Việt Nam từ năm 1956, vẫn được coi là kiều dân Trung Quốc. Bắc Kinh đã triển khai lập các tổ chức Hoa Kiều Hòa Bình Liên Hiệp Hội, Hoa Kiều Tiến Bộ, Hoa Kiều Cứu Vong Hội, Đoàn Thanh niên Chủ nghĩa Mác Lênin, Hội Học sinh Hoa Kiều Yêu Nước, Mặt trận Thống nhất Hoa Kiều v.v. mà không có sự đồng ý của Hà Nội. Các tổ chức này tuyên truyền, nhập khẩu cách mạng văn hóa. Sau năm 1972, khi Trung Mỹ bắt tay, người Việt Nam cảm thấy cuộc chiến đấu chống Mỹ của mình bị phản bội, nên bắt đầu nhìn nhận những tổ chức này dưới con mắt ngờ vực. Các tổ chức này đã có những hoạt động chống lại các chính sách của chính quyền, chống lệnh đăng ký nghĩa vụ quân sự, chống việc đi xây dựng vùng kinh tế mới, kích động tâm lý huyết thống trong người Việt gốc Hoa, khơi lên phong trào đòi trở lại quốc tịch Trung Quốc. Sau năm 1975, một số chi bộ Hoa Kiều ở Sài Gòn chợ lớn còn có vũ trang để đối phó với sức ép chiến tranh biên giới Tây Nam Việt Nam, siết chặt chính sách một quốc tịch, các hoạt động in tiền giả, đầu cơ tích trữ, nâng giá hàng trong một bộ phận tư sản mại bản
phá kế hoạch ổn định và phát triển kinh tế của các cơ quan nhà nước ở miền Nam, là nguyên nhân Việt Nam tiến hành cuộc cải tạo tư sản công thương nghiệp năm 1978. Nó tác động đến hàng loạt các nhà tư sản, trong đó có nhiều người Việt gốc Hoa. Truyền thông Trung Quốc vu cáo Việt Nam xua đuổi, bài xích, khủng bố người Hoa, gây ra vấn đề nạn kiều, cưỡng bức người Hoa ở Việt Nam ồ ạt di cư đi Trung Quốc. Hai tàu của Trung Quốc có tên Minh Hoa và Trường Lý, Trang Ly, không có phép của Việt Nam, đã được đưa ngay vào cảng Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh để đón người nhập cư và gây áp lực với chính quyền sở tại. Việt Nam buộc Trung Quốc kích động quần chúng người Việt gốc Hoa đang làm ăn yên ổn ở Việt Nam một tâm trạng hoang mang, lo sợ chiến tranh sắp nổ ra, một tâm lý nghi ngờ, thậm chí thù ghét người Việt Nam, khiến họ ồ ạt kéo đi Trung Quốc. Đây là động thái gây xáo trộn về chính trị, xã hội, kinh tế ở Việt Nam, như họ đã làm ở một số nước Đông Nam châu Á và Nam Á trước kia, đồng thời kích động dư luận Trung Quốc chuẩn bị sẵn sàng đạo quân thứ 5 cho việc tiến hành xâm lược Việt Nam trong bước sau. Tại biên giới phía Bắc, Trung Quốc tổ chức cho người Việt gốc Hoa vượt biên giới trái phép rồi lại chặn họ lại, gây ra ùn tắc ở biên giới Việt-Trung để dễ bề kích động họ chống lại và hành hung những nhà chức trách Việt Nam ở địa phương. Chỉ riêng trong ngày 28 tháng 7 năm 1978, đã có tới 4.000 người bị mắc kẹt tại biên giới do công an Trung Quốc không muốn đón những khúc ruột ngoài ngàn dặm khi họ không có giấy nhập cảnh của Đại sứ quán Trung Quốc ở Hà Nội. Còn công an Việt Nam chỉ đón nhận những người có quốc tịch Việt Nam. Đáng chú ý, trong khi phản ứng với chính sách một quốc tịch của Việt Nam, thì Trung Quốc lại có một bước đi trái ngược và dứt khoát liên quan đến Hoa Kiều, đội quân thứ 5 của Trung Quốc ở Đông Nam Á và ở nước ngoài. Hoa Kiều được khuyến khích nhập quốc tịch nước sở tại. Trung Quốc thôi nhấn mạnh quan hệ huyết thống giữa cộng đồng người Hoa ở các nước này với lục địa. Người Hoa đang sinh sống ở nước ngoài không còn đương nhiên được coi là công dân Trung Quốc, dỡ bỏ các đài phát thanh dành riêng cho cộng đồng người Hoa. Những chính sách nêu trên nhằm dẹp bớt những nghi kỵ của các nước Đông Nam Á đối với Trung Quốc tồn tại lâu đời nay, tranh thủ sự ủng hộ của các nước này khi Trung Quốc tấn công Việt Nam, chống tiểu bá Việt Nam và đại bá Liên Xô. Trung Quốc cũng có chính sách phân biệt giữa Việt Nam và Campuchia. Bắc Kinh đã không nói gì ngay cả khi Pol Pot thanh lọc người gốc Hoa. Khi cuộc diệt chủng khởi sự, nhiều người gốc Hoa và dân Campuchia đã chạy trốn sang Việt Nam. Dưới thời Pol Pot, đồng minh của Trung Quốc thống trị Campuchia, có tới hơn 200.000 Hoa Kiều bị Khmer Đỏ bức hại. Song chính quyền Trung Quốc đã không lên án hành động diệt chủng này. Trung Quốc lại lấy việc cứu vớt Khmer Đỏ, diệt chủng làm lý do để tấn công Việt Nam. Trung Quốc cáo buộc đến cuối năm 1978 đã có 200.000 Hoa Kiều và công dân Việt Nam gốc Hoa bị xua đuổi về Trung Quốc, đã buộc phía Trung Quốc phải gánh chịu những hậu quả nặng nề về các mặt kinh tế và xã hội VVV. Các cuộc đàm phán cấp thứ trưởng ngoại giao về vấn đề người Hoa bế tắc. Ngày 8 tháng 8 năm 1978, Bắc Kinh tố cáo Hà Nội đang vi phạm thỏa thuận 1955 giữa hai chính phủ về tình trạng Hoa Kiều, cần kinh phí hỗ trợ Hoa Kiều hồi hương là lý do để lần đầu tiên tháng 5 năm 1978, Trung Quốc tuyên bố cắt một phần viện trợ 72 trong số 110 một công trình viện trợ không hoàn lại đã ký cho Việt Nam và rút bớt chuyên gia về nước. Ngày 29 tháng 6 năm 1978, Việt Nam gia nhập Hội đồng Tương trợ Kinh tế. Tháng 7, Trung Quốc tuyên bố cắt hết viện trợ và rút hết chuyên gia đang làm việc tại Việt Nam về nước. Người Hoa ở Việt Nam ít nhất cũng trên 20 năm, được tạo điều kiện gia nhập quốc tịch Việt Nam, có nghĩa vụ tôn trọng pháp luật sở tại. Chính tài liệu của Trung Quốc cũng thừa nhận có bộ phận người Việt gốc Hoa, nhưng họ lại đặt yếu tố Hoa Kiều lên cao hơn, đòi hỏi có quyền chi phối quyền lợi của những người này, bỏ qua chính quyền địa phương. Bắc Kinh cố tình tạo hình ảnh Hà Nội bài Hoa, vong ơn bội nghĩa trước những giúp đỡ và hy sinh của Trung Quốc. Ngược lại, người Việt Nam tức giận vì công việc nội bộ bị can thiệp và sự phản bội đồng chí của Trung Quốc khi bắt tay với Mỹ. Việc gần 20 vạn người Việt gốc Hoa đột nhiên bỏ ruộng đồng,
nhà máy đi Trung Quốc đã đưa đến cho Việt Nam những khó khăn gấp bội trong cùng thời điểm phải đối phó với những thiệt hại nghiêm trọng do những trận bão, lụt nặng nề nhất ở Việt Nam trong hàng trăm năm qua, gây ra cũng như sự cắt đứt viện trợ từ Trung Quốc. Sau chiến tranh biên giới phía Bắc, rất nhiều tù binh bị Việt Nam bắt giữ là người Hoa ở Việt Nam đi Trung Quốc. Họ đã được chọn lựa đưa vào những sư đoàn sơn cước chuyên đánh rừng núi, thọc sâu vào hậu phương, hoặc những đơn vị đi trước mở đường, hoặc những đơn vị thám báo dẫn đường bắt cóc, ám sát, phá hoại cầu cống, kho tàng của Việt Nam, vì đã làm ăn sinh sống lâu đời ở Việt Nam, thông thạo địa hình, phong tục, tập quán, có nhiều cơ sở quen thuộc cũ, có nhiều khả năng nắm được nhiều tin tức, tình hình. Các nghiên cứu khác hướng sự chú ý tới các mục tiêu khác không được viết rõ trong tuyên bố chiến tranh của Trung Quốc hơn là mục tiêu biên giới lãnh thổ. Theo Robert D. McFadden, đó là các nguyên nhân sau. Việc Cộng sản Việt Nam nghiêng về phía Liên Xô làm tăng lo sợ cho Trung Quốc. Việt Nam đánh tư sản mại bản xua đuổi 1.200.000 người Việt gốc Hoa đã khiến Cộng sản Trung Hoa có lý lẽ tấn công cuộc tranh cãi chủ quyền quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Cộng sản Việt Nam xâm lăng Campuchia, một nước đàn em do Cộng sản Trung Hoa đỡ đầu. Womack lập luận rằng các vấn đề đã dẫn đến cuộc chiến tranh Trung Hoa Việt Nam bao gồm liên minh của Việt Nam với Liên Xô, cuộc xâm lăng của Việt Nam vào Campuchia trong tháng 12 năm 1978, sự ngược đãi và trục xuất người gốc Hoa của Việt Nam và các tranh cãi về lãnh thổ. Như vậy, ngoài mục tiêu biên giới, chúng ta có thể xem xét đến các mục tiêu chính trị, quân sự, kinh tế của cuộc chiến biên giới 1979 mà Trung Quốc hướng tới. Mục tiêu chính trị là buộc Việt Nam phải rút quân khỏi Campuchia, cứu được chính quyền Pol Pot và cải thiện được quan hệ với Mỹ, tạo điều kiện xuất hiện như một cường quốc thế giới, khống chế tại châu Á và chứng minh Liên Xô không phải là một đồng minh đáng tin cậy. Bắc Kinh rõ ràng muốn dạy cho Việt Nam một bài học vì đã xâm lược Campuchia, đồng minh của Trung Quốc. 2 ngày sau khi quân tình nguyện Việt Nam vào Phnom Penh, Nhân dân Nhật báo đăng xã luận cảnh cáo rằng sự chiếm đoạt Phnom Penh bởi Việt Nam không có nghĩa là kết thúc, mà đúng ra là sự khởi đầu chiến tranh. Bắc Kinh đã nhìn biến cố đó. Việt Nam đưa quân vào Campuchia không phải với tư cách giải phóng nhân dân Campuchia khỏi nạn diệt chủng, mà nhìn nó như việc hoàn tất sự theo đuổi của Việt Nam từ năm 1930 về một liên bang Đông Dương dưới sự thống trị của Hà Nội. Nhân dân Nhật báo liên tục đưa ra các bài xã luận. Hà Nội đang theo đuổi một chính sách bành trướng khu vực, thiết lập một liên bang Đông Dương dưới sự che chở hay đồng lõa của đế quốc xã hội chủ nghĩa Nga Xô. Tại họp báo trong chuyến thăm Bangkok tháng 11 năm 1978, Phó Thủ tướng Đặng Tiểu Bình nói rằng Trung Quốc sẽ quyết định phương cách đối phó với chính sách bá quyền khu vực của Việt Nam, tùy thuộc vào việc Hà Nội thực hiện đến đâu cuộc xâm lược của nó đối với Campuchia. Tại Washington, ngày 31 tháng 1 năm 1979, Đặng cảnh báo một cuộc tấn công của Trung Quốc vào Việt Nam có thể xảy ra do Việt Nam chiếm đóng Campuchia và những căng thẳng trên biên giới Việt-Trung. Trên đường về qua Tokyo, Đặng tuyên bố cần phải dạy Việt Nam một bài học. Herbert S. G. bình luận, một trong các mục tiêu chính của Trung Quốc rõ ràng là để rút bộ đội Việt Nam ra khỏi Campuchia và Lào và phân tán mỏng sức mạnh quân sự của Việt Nam, từ đó làm suy yếu năng lực của Việt Nam, dồn cho sự bành trướng hơn nữa tại Đông Dương. Phía Trung Quốc hy vọng rằng với chiến trường bị căng mỏng quá độ, các khu vực hậu phương phòng vệ yếu kém và việc tiếp liệu của họ bị thiếu thốn, Việt Nam sẽ bị sa vào trong một vũng lầy tại Campuchia. Mục tiêu này của Trung Quốc được xác nhận một cách gián tiếp bởi áp lực tăng cường, đồng thời từ các lực lượng du kích lãnh đạo bởi Pol Pot đánh vào bộ đội Việt Nam tại Campuchia khi biên giới phía Bắc của Việt Nam chịu cuộc tấn công quy mô của Trung Quốc. Sự vắng bóng mục tiêu được che giấu này của Trung Quốc trong bản tuyên bố hoàn kích tự vệ của Bắc Kinh hiển nhiên không phải là sự sơ sót mà là có cân nhắc và tính toán. Nó có thể chủ ý dành cho Việt Nam một cơ hội để triệt thoái bộ đội ra khỏi Campuchia mà không bị mất mặt và không cung cấp cho Moscow một duyên cớ tương tự nào khác bằng việc tố cáo cuộc xâm lăng của Trung Quốc vào lãnh thổ Việt Nam để can thiệp nhân danh Việt Nam
Tuy nhiên, nếu so sánh mục tiêu biên giới và mục tiêu buộc Việt Nam rút quân khỏi Campuchia, thì mục tiêu biên giới vẫn là chủ đạo khi kế hoạch đánh Việt Nam đã được chuẩn bị từ trước khi bộ đội Việt Nam vượt biên giới theo lời kêu gọi của chính phủ. Cách mạng Campuchia để cứu những người anh em khỏi nạn diệt chủng. Ngày 11 năm 1978, khi thăm các nước ASEAN, Đặng Tiểu Bình tuyên bố Hiệp ước Việt-Xô là mối đe dọa đối với các nước ASEAN và kêu gọi thành lập mặt trận chống Liên Xô và Việt Nam, bao gồm Trung Quốc và khối ASEAN. Đặng Tiểu Bình cũng công khai ý định dùng biện pháp quân sự đối phó với Việt Nam. Một trong những mục tiêu đối ngoại của Trung Quốc lúc đó là hạ thấp vai trò của Liên Xô, khẳng định trung tâm nước lớn, các nước nhỏ phải thần phục. Đặng Tiểu Bình lý giải một trong 3 lý do lớn để trận này nhất định phải đánh là: hành động này không đơn thuần là chỉ để bảo vệ biên giới, nó liên quan đến tình hình Đông Dương, cục diện Đông Nam Á, nói rộng hơn là liên quan đến cục diện thế giới. Và nếu chúng ta không đánh trả thì Việt Nam sẽ ngày càng trở nên kiêu ngạo, thúc đẩy phương Bắc lấn tới, trong khi Liên Xô đã có mặt ở Afghanistan, Iran và tiếp đến là ở Việt Nam, gia tăng mối đe dọa đối với chúng ta từ phía đông. Do vậy, chúng ta cần phải đánh Việt Nam. Đánh Việt Nam cũng là nước cờ của Bắc Kinh, giảm thiểu khả năng bị kẹp giữa hai gọng kìm, ảnh hưởng của Liên Xô, một từ biên giới Xô-Trung, hai từ biên giới Việt-Trung, thông qua vai trò của Việt Nam, nước mới gia nhập câu lạc bộ Hội đồng Tương trợ Kinh tế Comecom do Liên Xô đứng đầu. Bruce Ellerman nhận định, một trong những mục tiêu ngoại giao quan trọng nhất đằng sau cuộc tấn công của Trung Quốc là nhằm phơi bày rằng những đảm bảo hỗ trợ quân sự của Liên Xô với Việt Nam là lừa gạt, phơi bày nó ra ánh sáng. Chính sách của Bắc Kinh thực tế là một thành công ngoại giao kể từ khi Moscow không tích cực can thiệp. Vì vậy cũng cho thấy những hạn chế thực tế của Hiệp ước Quân sự Xô Viết-Trung Quốc đã giành được một thắng lợi chiến lược bằng cách giảm thiểu khả năng tương lai của một cuộc chiến hai mặt trận chống lại Liên Xô và Việt Nam. Đánh Việt Nam là nước cờ giải tỏa mối lo sợ vĩnh cửu về một sự bao vây chiến lược với Trung Quốc. Đánh Việt Nam, Trung Quốc sẽ khẳng định được với Mỹ không sợ Liên Xô, sẵn sàng đoạn tuyệt với hệ thống XHCN, hợp tác chặt chẽ với Mỹ chống Liên Xô. Đánh Việt Nam là một món quà cho Mỹ, mong muốn phát triển quan hệ với Mỹ. Mục tiêu quân sự: tiêu diệt một bộ phận chính quy của Việt Nam, kéo các sư đoàn chủ lực của Việt Nam từ Campuchia về vào các cối xay thịt để trừng phạt. Cuộc tấn công cũng để làm sáng tỏ nhu cầu hiện đại hóa quân đội Trung Quốc. Mục tiêu kinh tế: làm kiệt quệ kinh tế Việt Nam buộc phải phụ thuộc vào Trung Quốc. Mục tiêu đối nội: tấn công Việt Nam để chuyển hướng chú ý của dư luận khỏi tình trạng đấu đá nội bộ Trung Quốc, tạo cơ hội thúc đẩy 4 hiện đại hóa, trong đó hiện đại hóa quân đội là quan trọng. Đối với cá nhân ông Đặng Tiểu Bình, đánh Việt Nam là cách để củng cố quyền lực mới giành lại trong nội bộ Trung Quốc. Bề ngoài đây là cuộc chiến tranh giữa hai nước láng giềng, nhưng bên trong nó còn phản ánh cuộc đấu tranh nội bộ, tranh chấp phức tạp giữa lợi ích quốc gia và ý thức hệ. Theo Thẩm Thính Tuyết, Đặng Tiểu Bình đưa ra 3 nguyên nhân đánh Việt Nam. Một là để xây dựng một mặt trận quốc tế thống nhất chống Liên Xô. 2 là để xây dựng hiện đại hóa Trung Quốc. 3 là để thử nghiệm sức chiến đấu của giải phóng quân vốn đã rệu rã sau 10 năm trải qua đại cách mạng văn hóa từ năm 1966 đến năm 1976. Tổng kết các nhận định trái chiều trên có thể thấy về thực chất, đây là cuộc chiến nhằm hợp pháp hóa tranh chấp lãnh thổ biên giới và nhằm giải quyết mâu thuẫn về lợi ích quốc gia và chiến lược quốc tế của Bắc Kinh. Nếu so sánh xung đột biên giới Việt-Trung 1979 với chiến tranh biên giới Xô-Trung 1969, ta thấy có những điểm khá tương đồng. Xung đột tháng 3 năm 1960 chính là cần thiết với Chủ tịch Mao Trạch Đông khi ông tỏ rõ ý định đoạn tuyệt hẳn với Liên Xô, tìm cách ve vãn Mỹ và đồng minh, củng cố ưu thế lãnh đạo trước Đại hội 5 năm Cộng sản Trung Quốc vào tháng 4 năm 1969, đồng thời sử dụng xung đột để tác động tới đại cách mạng văn hóa trong nội địa. Kết quả cuối cùng của biến cố năm 1969 chính là sự bắt tay Mỹ, Trung tại Thượng Hải 3 năm sau.
Cuộc chiến biên giới Việt-Trung cho Đặng Tiểu Bình cơ hội thu hút đầu tư Hoa Kỳ, hiện đại hóa quân đội và củng cố quyền lực trong nước. Kết quả sau chiến tranh là sự hợp tác chặt chẽ hơn nữa giữa Mỹ và Trung Quốc để ngăn chặn Liên Xô. Trong cả hai sự kiện này, Trung Quốc đều tuyên truyền chỉ có tính tự vệ, song thực tế là bên chủ động nổ súng, tấn công trước, kết thúc trong thời gian ngắn, đủ để có được kết quả chính trị. Trong chiến tranh biên giới Việt-Trung, mục tiêu quan trọng nhất là hợp thức hóa các khu vực tranh chấp biên giới và nếu có thời cơ mới tiến sâu. Điều này lý giải. Trung Quốc chủ động rút quân ngày 5 tháng 3 năm 1979 trước khi Việt Nam điều đủ lực lượng tinh nhuệ lên biên giới và tổng động viên cho chiến tranh bảo vệ Tổ quốc chống xâm lược. Mục Nam. Về phía Việt Nam, mục tiêu cao nhất là bảo vệ được chủ quyền lãnh thổ, tính độc lập trong đường lối đối ngoại. Mục tiêu này thể hiện rõ trong tuyên bố đáp lại của chính phủ CHXHCNE. Việt Nam ngày 18 tháng 2 năm 1979, Trung Quốc đã mở ra một cuộc chiến tranh xâm lược trên suốt chiều dài biên giới của nước ta. Sáng sớm ngày 17 tháng 2 năm 1979, những kẻ cầm quyền Trung Quốc đã động viên một lực lượng vũ trang lớn lao gồm cả lính bộ binh, pháo binh và lực lượng xe bọc sắt mở ra một cuộc chiến xâm lược vào lãnh thổ nước ta dọc theo biên giới từ Phong Thổ và Lai Châu đến thành phố Móng Cái, Quảng Ninh. Chúng dùng pháo binh tầm xa bắn bừa bãi vào các thành phố, thị trấn, các khu dân cư và làng xã đông đúc nhằm mở đường cho các đơn vị xe bọc sắt và bộ binh để mở những cuộc tấn công sâu vào lãnh thổ nước ta. Cuộc chiến đấu chống quân xâm lược Trung Quốc tại biên giới phía Bắc của Tổ quốc đã bắt đầu. Các lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc các vùng biên giới đang gìn giữ truyền thống anh hùng, quyết tâm chiến đấu đến thắng lợi cuối cùng, kiên quyết đánh trả bọn xâm lược Trung Quốc từ ngay trận đánh đầu tiên trên tuyến đầu của Tổ quốc. Các mục tiêu chiến lược của Việt Nam, trong khi ít được nghiên cứu và phát biểu hơn, có thể gồm bảo vệ biên giới lãnh thổ phía Bắc, tiếp tục giúp đỡ Campuchia truy quét Pol Pot và bảo vệ biên giới Tây Nam, tranh thủ sự ủng hộ của dư luận thế giới chống sự xâm lược của Trung Quốc, tranh thủ sự giúp đỡ của Liên Xô theo các nghĩa vụ cam kết của Hiệp ước Việt-Xô năm 1978 ở mức có thể các cố vấn tái tiếp tế các vũ khí then chốt và sự hiện diện của Hải quân mà không làm khó cho Liên Xô về khả năng can thiệp quân sự trực tiếp gây ra cuộc chiến tranh quy mô lớn. Đánh bại về mặt chiến thuật lực lượng của Trung Quốc mà vẫn bảo toàn được các lực lượng chính quy, không phải rút quân từ Campuchia hay phải tổng động viên sâu rộng, gây tốn kém. Cuộc chiến 1979 được gọi bằng nhiều tên gọi khác nhau tùy theo diễn biến và mục tiêu phía Trung Quốc đặt ra. Lúc đầu nó được gọi là cuộc chiến dạy cho Việt Nam một bài học là phản kích tự vệ, sau đó lại đổi thành đánh trả. Dù nghĩa đó dùng cho phía Việt Nam mới tương xứng. Việt Nam xác định Trung Quốc phát động chiến tranh xâm lược Việt Nam ngày 17 tháng 2 năm 1979 trên toàn tuyến biên giới dài hơn 1.000 km. Phương Tây gọi nó là cuộc chiến giữa những người anh em đỏ. Song cái tên đúng nghĩa về cả không gian và thời gian của cuộc chiến vẫn là chiến tranh biên giới Việt-Trung năm 1979. Cuộc chiến này được Trung Quốc coi là phản kích tự vệ các hành động xâm lược của Việt Nam, một nước có diện tích, số dân và tiềm lực kinh tế nhỏ hơn Trung Quốc hàng chục, hàng trăm lần. Cuộc chiến 1979 xảy ra ngay sau khi Việt Nam đưa quân tình nguyện sang Campuchia để thực hiện quyền tự vệ chính đáng và cứu dân tộc anh em khỏi họa diệt chủng. Phía Trung Quốc hoàn toàn chủ động lựa chọn thời điểm tấn công, quy mô chiến tranh và chỉ phải đối phó với lực lượng dân quân du lịch của Việt Nam, trong khi quân chính quy Việt Nam còn ở phía Nam. Trên góc độ chính trị, quân sự, rõ ràng Việt Nam không có lý do gì để xâm lược Trung Quốc tự tạo ra thế, bị ép hai mặt, khó tránh khỏi diệt vong. Phía Việt Nam cho rằng đây là một cuộc xâm lược, sử dụng lực lượng lớn quân vũ trang chính quy vào sâu lãnh thổ Việt Nam hàng chục km. Cuộc chiến đấu của Việt Nam thực sự là cuộc chiến tranh vệ quốc, thực hiện quyền tự vệ chính đáng theo Điều 51 Hiến chương Liên Hợp Quốc. Đó cũng là suy nghĩ, đánh giá chung của đa số các bình luận quốc tế. Nhà phân tích quân sự người Anh Thiếu tướng Shelford Bidwell
chỉ ra mô hình dạy một bài học của Trung Quốc lần đầu tiên áp dụng trong cuộc chiến tranh Trung Quốc-Ấn Độ 33 ngày năm 1962. Cuộc động binh này được thiết kế bề ngoài để dạy cho Ấn Độ một bài học cho sự ủng hộ được thấy rõ của Ấn Độ dành cho Dalai Lama và cuộc kháng chiến của Tây Tạng. Cuộc tranh chấp biên giới đã là một duyên cớ thuận tiện được khai thác bởi phía Trung Quốc để phóng ra một cuộc xâm lăng đột ngột và chóng vánh đã làm cho Ấn Độ hoàn toàn bị bất ngờ, gây ra một sự thất trận cục bộ đáng xấu hổ và sau đó thực hiện một màn triệt thoái đơn phương hào hiệp được sắp đặt để nhấn mạnh đến sự bất lực của quốc gia nạn nhân. Cũng với cùng mô hình dạy một bài học này mà phía Trung Quốc đã quyết định làm lại đối với Việt Nam. Bất hạnh thay, hay nói cách khác, họ Trung Quốc đã học được vài bài học quân sự cho chính họ bài học đầu tiên, trong đó là nhu cầu hiện đại hóa quân đội của họ. Gerald Seger kết luận, những tính toán chính trị sai lầm đã cho thấy rằng các lãnh tụ Trung Quốc đã đặt chính họ vào thế khó khăn khi xây dựng một chiến lược trừng phạt Việt Nam mà không bao giờ có cơ hội thành công. Hai lĩnh liên quan đến biên giới mà Trung Quốc đưa ra trong thông cáo chiến tranh vi phạm biên giới và bài xích người Hoa để biện minh cho hành động phản kích tự vệ đều khó thuyết phục. Giữa giềng có biên giới chung thì những tranh cãi về biên giới lãnh thổ là khó tránh khỏi. Các tranh chấp biên giới này, theo luật quốc tế, hoàn toàn có thể giải quyết hòa bình thông qua thương lượng đàm phán mà không cần tới sử dụng vũ lực, sử dụng chiến tranh. Trung Quốc đã đưa quân vượt biên giới đánh sang đất Việt Nam thì không thể gọi là phản kích tự vệ. Sự kiện này phải được xem xét theo đúng định nghĩa xâm lược trong luật quốc tế. Ý đồ tuyên bố của Trung Quốc là dạy cho Việt Nam bài học đã biến mục tiêu hàng đầu của cuộc chiến tranh thành một hành động nước lớn tự cho mình quyền bắt nạt nước bé, một hành động trả thù vô cớ, một điều đi ngược với nguyên tắc bình đẳng chủ quyền của luật quốc tế, vi phạm nguyên tắc cấm sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế, cũng như 5 nguyên tắc cùng tồn tại hòa bình mà Trung Quốc vẫn được coi là một bên sáng lập.